Vâng, xin chào tất cả mọi người, rất vui được gặp lại tất cả mọi người trong video ngày hôm nay, series thứ hai về cuộc hành trình đến với kỷ thất bại tạm thời. Thì hôm nay thì tôi đang xuất hiện đi trên con đường Hoàng Văn Thụ của Quy Nhơn nha. Thì khởi đầu của chúng ta là ở đây. Đó. Thì lúc sáng chúng ta đang nói chuyện đến việc là Thi sẽ đi làm việc ở lại Hoa Sen Group, đúng không ạ? Thì ngày đầu tiên đi làm của Thi là ngày 2 tháng 11 năm 2015. Thì một tuần Thi đào tạo ở trong Hoa Sen Group ở trụ sở thành phố Hồ Chí Minh, và đúng thật quả thật là khi mà bạn đang làm ở một môi trường lao động chân tay hoàn toàn, đó là nó khá là mồ hôi nước mắt ấy, thì đến khi mà bạn vào trong cái vị trí là quản trị viên tập sự ở Hoa Sen thì là bạn tuần đầu tiên chúng ta sẽ được đào tạo và ngồi ở một cái môi trường nó rất là chuyên nghiệp, một cái văn phòng nó rất là mát mẻ, thì tự nhiên là cảm thấy con người mình nó đã bắt đầu thay đổi rồi đó mọi người. Đấy, là ngay từ đầu cái ánh nhìn đầu tiên khi mà mình bước vào Hoa Sen thì mình đã rất là thích môi trường này rồi. Đó, thì khi mình đào tạo ở trong này được một tuần thì bắt đầu đi về làm việc ở chi nhánh. Thực sự thì đây mới là một điều mang lại cái cảm xúc nhất trong cái chuyến dịch chuyển này. Thì là cái đặc thù của Hoa Sen á, thì các cái quản trị viên tập sự á, thì sau này tôi sẽ nói về cái vị trí này. Đấy, thì lúc đó đi vào thì tôi không có biết được vị trí này đâu, nghe cái tên nó hot đó là quản trị viên tập sự, vị trí giám đốc chi nhánh đó. Đấy thì rất là mê nên là ứng tuyển thôi. Đó thì chi nhánh đầu tiên thì được đưa về đó là chi nhánh EK Đắk Lắk. Các bạn cứ thử hình dung xem, đó là khi mà mình đang ở một cái nơi nó rất là chật chội và khó chịu với theo mình, đó là mảnh đất Sài Gòn, là các bạn đi lên một cái vùng đất gọi là cỏ cây xanh mát, núi đồi bao la, thì nó cái tâm trạng nó cảm thấy nó như được giải thoát. Như bản thân mình sau này mình mới nhận thấy rằng là mình không hợp với lại những thành phố quá sôi động, quá chật chội. Đấy, mình phù hợp với những cái miền quê hơn. Và khi mà lần đầu tiên mình bước lên cái chi nhánh EK đó mọi người, thì tập vào mình đó là cái không khí lạnh. Ở Hồ Chí Minh thì không có không khí lạnh này đâu. Đấy, thì lên đó lạnh, lên không chờ sáng đó, mình chờ, mình ngại gọi điện nên mình chờ ở ngoài chi nhánh. Đó, thì khi mình vào thì mọi người ở đây rất là chào đón, và mình bắt đầu làm việc với vị trí nhân viên thị trường, nhân viên kinh doanh. Và ở cái công ty này thì mình luôn luôn được nhận sự hướng dẫn rất là tận tình từ người hướng dẫn là anh Phương. Thì hiện tại anh cũng không còn làm cho Hoa Sen nữa, tuy nhiên anh là người dẫn dắt mình đầu tiên. Đấy. Và trong cái khi mà mình đang cái tâm trạng mình rất là happy, rất là tuyệt vời, thì ở trong cái chi nhánh này có một anh giám đốc chi nhánh cũ là bị đuổi nghỉ. Đấy, rồi một anh nhân viên thị trường bị tự nguyện xin nghỉ. Đấy, thì không hiểu vì sao lại thấy một môi trường rất là tốt, tại vì ở đây là bao ăn bao ở, lương thì cũng là 6 triệu rồi, chi nhánh bán tốt thì anh được thưởng theo cái hệ số chi nhánh nữa, nó rất là tuyệt vời. Vậy nhưng mà tại sao mọi người lại nghỉ? Đấy, thì tất nhiên là mới vào cũng không hiểu được hết cái môi trường bên trong. Đó, thì sau này anh này nghỉ, nhưng mà mình không hiểu, và mình đang hỏi ảnh là em đã làm rất là nhiều nơi rồi, em phát hiện cái môi trường này cực kỳ tốt, thì tại sao mọi người lại nghỉ? Thì sau này khi mà bước rời khỏi Hoa Sen thì mình mới hiểu được cái câu chuyện là vì sao các nhân sự rời khỏi Hoa Sen. Thế thì mình công tác ở EK này được 3 tháng, sau đó thì mình di chuyển lên chi nhánh admin. Đấy, thì vẫn làm nhân viên thị trường thôi, đam mê với việc di chuyển, đam mê với việc chốt đơn hàng và làm việc bất kể ngày đêm luôn. Trên cái chi nhánh admin này thì mình có những thời điểm mình dậy từ 4 giờ sáng để giao hàng, thì những cái tuần dài đó mọi người, nó vượt thùng, thì mỗi đơn hàng người bạn dù có 1 tấm tôn hay nhiều tấm tôn thì vẫn sẽ bị phạt khoảng 7 triệu đó. Đấy, nên là buộc là phải đi rất là sớm.
Đó thì thường thường trong cái mùa cao điểm thì thi dậy tầm 3 giờ sáng, 4 giờ sáng, thậm chí có những đơn hàng xa là 2 giờ sáng, đến một nửa số ngày. Đơn giản thôi, tại sao là một nửa số ngày? Tại vì một nửa số ngày còn lại là phải nhường cho anh nhân viên thị trường bên kia chứ, mình đâu có thể dành hết cái xe này để mà đi được đâu. Đó. Đấy thì nhưng mà tâm trạng rất là vui vẻ. Lương khi đó thì tầm 7 triệu mấy, 8 triệu. Đó là sau khi là công ty đã lo ăn uống rồi, sáng thì mình tự lo. Ấy nhưng mà sáng thì mình rất là tiết kiệm mọi người. Sáng thì mình ăn bánh mì, gần như mình ăn bánh mì ốp la 20 ngày trên 30 ngày luôn á. Mình không biết uống cà phê, lúc đó thì mình không biết uống cà phê nha. Đó. Năm 2016 mình không hề biết uống cà phê. Đến năm 2018 thì mới gọi là bắt đầu tập tành uống cà phê, gọi là đi uống cà phê. Ở Sài Gòn gọi đi uống cà phê, thực tế vào thì chỉ gọi nước ngọt thôi. Đấy. Thì không có tiêu tốn gì nhiều, tháng thì mình để dành được khoảng 5 triệu đó mọi người. Đó là công ty Hoa Sen thì lo gần như tất cả, mình cảm thấy rất là happy. Thế nhưng mà mình là quản trị viên vụ nguồn, mình bán hàng cấp 1, cấp 2, công ty mở khu vực này mở rất là nhiều chi nhánh, thì mình mới hỏi là tại sao các anh không gọi mình về đánh giá để lên giám đốc chi nhánh mới theo đúng cái tiêu chí là khi mà mình được tuyển dụng vào. Thế thì mình viết mail lên cho giám đốc chi nhánh miền Trung hiện tại là anh Thành. Đấy thì mình cũng được tức là được xem xét, đó là đưa lên làm nhân viên cung ứng. Mình làm nhân viên cung ứng tầm 6 tháng đó. Tức là lên đây được cả một chân trời mới nữa mọi người. Tức là khi mình làm nhân viên thị trường mình bán ok đấy, nhưng mà mình làm các báo cáo bài test ok, nói chung về cơ bản là về năng lực thì ok, nhưng mà mình rất yếu về mảng giao tiếp. Bạn nghĩ coi ngay cả cà phê mà mình không uống thì quán nhậu này, cái chỗ mà tiếp khách thì mình đâu có rành được đâu. Đấy, rồi mình lại cứ nghĩ rằng là trong một cái môi trường như vậy, chỉ cần mình làm tốt mà mình không cần phải giao lưu với anh em thì mình vẫn là số 1 thôi. Nhưng thực tế nó rất là phũ phàng đó mọi người ạ. Thì em giám đốc chi nhánh thì lúc đó của mình ở Đắk ấy, thì vì sao mình không được cất nhắc lên cái vị trí giám đốc chi nhánh tiếp theo. Thời đó là mình đã công tác gần hơn 1 năm rồi. Đấy, thì mới được biết rằng là cái vấn đề của nó là do mình giao tiếp kém đó. Quá trình mình tiếp khách kém. Đấy, mình không có được lòng của các sếp trực tiếp cũng như là anh em. Đấy, đó là một bài học nha mọi người, một bài học để mà chúng ta có thể là rút kinh nghiệm sâu sắc như bản thân thi đó, rút kinh nghiệm sâu sắc. Thì lúc nãy thì có thể rút qua đó là trước khi lên nhân viên cung ứng ở tỉnh Đắk Lắk thì mình có khoảng 4 tháng á, mình làm ở bên chi nhánh Trang Nghĩa nữa nha mọi người. Đấy. Thì ở đây thì mình gặp anh Tùng, anh cũng chỉ cho mình nhiều thứ. Tuy nhiên thì lúc đó mình tại vì mình cũng sống theo kiểu tin đồn thì mình thấy anh Tùng thì không có giỏi lắm đâu đó, mà nghe tin đồn này nọ người quen rồi nên mình cũng không phục anh lắm. Tuy nhiên thì sau này lên làm việc thì mình mới phát hiện ra chính vì anh biết rất rõ về mình và rất rõ về mục tiêu cuộc sống, nên là cái cách ứng xử của anh nó như vậy á, chứ không phải là anh yếu kém thì anh nhờ đỡ vào ai. Thực tế là rất là giỏi. Và hiện tại thì anh đang quản lý một nhà máy tôn rồi ở đâu trên Lâm Đồng ta, tự nhiên tôi quên cái tên mất trước, là ở Đơn Dương. Sau đó thì chuyển qua cái huyện mới này nó hơi khó nhớ một tí, nó còn phải vượt đèo Phú Sơn. Đó thì khi mà đã tích lũy được rồi, đã học được rồi, và năm 2018 thì mình bắt đầu đó là khoảng tháng 8 2017 ấy, là tháng 8 2016 là mình bắt đầu mình lên làm việc làm nhân viên cung ứng ở Đắk Lắk. Đấy, thì lên đây bắt đầu tên này mới gặp người bạn mình tên Quang. Đấy, người này mới là người chính, là người dẫn dắt cho mình này.
chỉ cho mình rất là nhiều thứ về cái ứng xử này. Người bạn này của mình rất là giỏi luôn, làm việc với sếp là nhanh nhạy và đầy tính sáng tạo luôn đấy. Đó, thì chỉ cho mình rất là nhiều thứ. Tại vì cùng quê cùng tuổi nên là nó cũng khá là hợp. Đó, rồi gặp thêm một người anh nữa là anh Luân, rồi chú ấy là phó đốc kinh doanh tỉnh ấy, thì anh cũng chỉ cho mình khá là nhiều về cái cách để mà hòa nhập vào cuộc sống. Thì tóm lại trong cái quá trình làm việc Hoa Sen từ 2015 cho đến tháng 6 2017 á, để từ các vị trí nhân viên kinh doanh, nhân viên cung ứng tỉnh để rút ra được những bài học. Còn về sau thì ở vị trí khác rồi, nữa là khi mà thời điểm đó thì chúng ta rút ra được những bài học như thế này. Thứ nhất á, thì khi mà vào một cái doanh nghiệp thì việc đầu tiên của chúng ta là phải hòa nhập với doanh nghiệp đó, hiểu về văn hóa của doanh nghiệp đó, và đặc biệt là phải yêu thích cái công việc của mình thì các bạn mới hoàn thành tốt được. Còn về cái để tiến nhanh hơn trong đường sự nghiệp thì các bạn cần phải học thêm về các cái kỹ năng bên ngoài, ví dụ như uống bia tốt đấy, ví dụ như khả năng chiều chuộng sếp tốt, đó là chiều chuộng theo kiểu là đón ý của sếp đó, rồi làm cho sếp hài lòng. Tất nhiên là đây là những cái việc là sau khi mà các bạn đã làm tốt cái công việc chuyên môn nha. Đấy. Còn nếu mà bạn chỉ làm một phần cái đó không hoàn thành tốt công việc chuyên môn thì nó không ok đâu. Và cái điều thứ ba mà tôi muốn nhắc đến ở đây là chính là phải tự tạo cho mình một sự sức ảnh hưởng của cái hệ thống. Và đó là tế nhị trong cái công việc, đồng thời là lôi kéo đồng minh cho mình trong cái hệ thống làm việc như vậy. Đó, thì các bạn trẻ khi mà làm việc ở đây thì cần phải lưu ý ba cái vấn đề này nhé. Vấn đề đó khi mà bước vào tổ chức. Thì vào tháng 7 năm 2017 đó thì bắt đầu nhận cái vị trí mới, đó là giám đốc chi nhánh của chi nhánh Gia Nghĩa 2, một cái chi nhánh nó hoàn toàn mới, nó mới thành lập nên là nó không có khách hàng luôn. Mình thì mới học về nhân sự thì yếu luôn, tức là gần như 5 đến 8 nhân sự của chi nhánh là được ghép của các chi nhánh khác. May mắn là mình từng làm cái vị trí nhân viên cung ứng nên là mình nắm khá rõ về nhân sự ở đây, nên là cái tính cách và con người thì mình cũng biết. Giai đoạn đầu thì mình khá là hòa hợp. Tuy nhiên thì sống lâu thì sinh tập nha mọi người, mình bắt đầu khi mà mình nắm rõ về quy trình quản lý hơn thì mình cũng thấy kia hơn, thì dẫn đến là trong cái nội bộ nó cũng có sự xích mích. Thì đó là một trong những sai lầm mà sau này các bạn nên làm quản lý thì chúng ta cần phải có sự bao dung, rộng lượng và dung hòa được cả cái nhiệm vụ cũng như là cái cảm nhận về cảm xúc của nhân sự của mình nha. Các bạn không thể nào vì cái nhiệm vụ hoàn toàn mà chúng ta có thể làm dùng cái quyền hạn của người quản lý mà ép nhân sự của mình làm được. Đó là họ sẵn sàng làm, tại vì kèm với đó nó có hai cái công cụ này, đó là công cụ về quy định tổ chức và thứ hai là công cụ về đánh giá. Thì sau này họ sẽ bỏ cái công cụ này đi, ở công cụ trực tiếp này thì của quản lý chi nhánh thì dẫn đến là nhân sự cùng trực tiếp của nhân viên kinh doanh tỉnh á, thì dần dần cái chức quản cái chức giám đốc chi nhánh ấy, nó sẽ bị thay thế về cái chức cửa hàng trưởng. Anh không có quyền quyết định nhân sự nữa thì nó rất là yếu kém, nên nó chỉ tức là nó phù hợp với cái chức là cửa hàng trưởng thôi. Đấy, thì quay lại với cái vấn đề sai lầm đó, thì thành quả thì làm rất là ok. Giai đoạn đầu thì làm chi nhánh này từ không có khách hàng này, không có doanh thu, từ lỗ, thì đến sau đó một năm, 6 tháng đầu tiên thì trở thành một trong 3 chi nhánh trong hàng loạt khoảng 200 chi nhánh mới mở của Hoa Sen Group dọc miền Trung, là trở thành một trong 3 chi nhánh không lỗ nha mọi người, không lỗ á. Đấy, tại vì khi mở một chi nhánh ra từ khấu hao xét thép thì mỗi chi nhánh nhân sự và các kiểu thì cái tiền lời thường nó sẽ không bù đắp được đâu.
thì cái hệ thống Hoa Sen rất là mạnh, nên là họ mới có thể là cân nổi cái hệ thống nhân sự của mỗi chi nhánh mới mà không phải lo lắng đâu. Thì như vậy trong số đầu tiên khi tính tổng hợp tất cả lại thì chi nhánh mình là một kênh chi nhánh không hề lỗ luôn đấy. Điều đó là điều rất là mừng, và trong cái quá trình đó thì mình nhận được sự khen tặng của tổng giám đốc Hoa Sen hiện tại trong vị trí. Nói rằng là nếu như mình chịu khó và tìm lại cái tính ngựa hon trong người thì có thể là đi xa, đi sâu hơn vào trong cái hệ thống của Hoa Sen Group. Và nếu mà nhận được một lời khen thời điểm đó thì mình cảm thấy mình rất là giỏi. Nhưng thực tế thì sau này mình ngẫm nghĩ lại mới phát hiện rằng là chính vì những câu nói đó của sếp ấy, thì mình càng áp lực hơn để trở nên hoàn thiện. Đồng thời những cái quản lý trực tiếp của mình càng có cái nhìn take care của mình hơn. Nên là ở một góc độ nào đó được sếp mà không phải trực tiếp khen mọi người, khen rất là đông người ấy, thì các bạn cũng cẩn thận nha. Các bạn phải cực kỳ cố gắng trở nên giỏi nha, chứ không là mình sẽ bị đem ra so sánh hoặc là take care rất là nhiều luôn. Tại vì mình theo một khía cạnh nào đó thì chúng ta đang vượt quyền. Rồi ok, vậy thì mình công tác ở Hoa Sen trong thời gian 2 năm 7 tháng, từ tháng 11 năm 2015 cho đến tháng 31 tháng 8 năm 2018, 21 tháng 7 2018 đã kết thúc quá trình công tác tại Hoa Sen Group, trải qua các vị trí là nhân viên thị trường, nhân viên cung ứng và giám đốc chi nhánh. Alo. Em trợ lý bên nào em? Hồng Anh rồi. Ủa mà sao rồi ok. Rồi ok, anh thấy anh có thấy cái hôm qua giờ là mọi người hay bàn thì em cứ gửi link cho anh đi thì anh cũng có thể tham gia được đó. Rồi ok, cảm ơn em. Đã hủy, ok. Tự nhiên trừ 20k thì phải hủy 20k. Vâng. Đó thì trong thời gian 2 năm 7 tháng chúng ta làm việc ở Hoa Sen Group thì kinh qua nhiều cái vị trí, đó là nhân viên kinh doanh, nhân viên cung ứng và quản lý chi nhánh. Thì cái quá trình này thì đã rút ra một số cái kinh nghiệm như thế này. Tại vì nhiều khi nói nhiều các bạn kinh nghiệm như thế này, một là chúng ta khi nhận một công việc nào đó thì cần phải lên kế hoạch và hoàn thành tốt của nó. Thứ hai là trong quá trình làm việc, ngoài cái chức năng làm việc ra thì chúng ta cần phải biết tạo mối quan hệ tốt với lại các đồng nghiệp xung quanh nha mọi người, để tránh cái trường hợp là chúng ta bị cô lập trong tổ chức. Và thứ ba là khi mà đã hoàn thiện rồi thì phải biết cách để mà tạo cái điểm nhấn của bản thân mình đối với lại cấp trên.
và các bạn đồng nghiệp cùng trang lứa, để mà khi chúng ta có cái cơ hội lên làm quản lý thì cái khả năng tiếp cận chúng ta nó tốt hơn. Và thứ tư là các bạn cần phải theo dõi thêm về cái lượng kiến thức ở bên ngoài trong giao tiếp, trong công việc, đối nói chuyện với khách hàng, để mà trong quá trình xử lý tình huống chúng ta sẽ trở nên ok hơn. Đó. Thì Hoa Sen Group có một cái văn hóa là trước khi các bạn lên làm sếp lớn thì các bạn sẽ phải đi làm sếp nhỏ để hiểu được cái mô hình, cái hệ thống của Hoa Sen nó hoạt động như thế nào. Ok, thì cũng đã khá là lâu rồi. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video, và hy vọng rằng cái phần 2 này sẽ giúp cho tất cả mọi người có được một vài cái thông tin hữu ích về cái chuyến hành trình của Thi trong cái việc là từ vị trí nhân viên kinh doanh lên vị trí quản lý chi nhánh tại Hoa Sen Group nha. Cảm ơn tất cả mọi người.